giờ sau khi làm code xong, các bạn có thể bỏ dây kết nối. Và mình sẽ sử dụng nguồn 5, sử dụng một viên pin. Bây giờ mình sẽ sử dụng một viên pin servo và cách thay thế để cấp mở cho. Bây giờ mình sẽ Audio Jungle.